Hi, xin chào mọi người. Mình là Trang. Hôm nay mình sẽ giới thiệu với các bạn bí quyết học từ vựng, học ít nhưng nhớ nhiều của mình nhé. Đây là bí quyết mà mình đã học được từ cuốn My Math English Vocabulary. Đầu tiên mình sẽ có một từ gốc, đó là từ childhood. Hôm nay mình sẽ làm về chủ đề này. Bên cạnh đó thì mình sẽ chia làm các nhánh. Các nhánh là những từ thuộc về chủ đề gốc. Ở đây mình có từ only child, twin, triplet. Bên dưới mỗi từ mình sẽ viết phát âm và nghĩa của từ. Bên cạnh đó, các bạn còn có thể vẽ thêm các hình ảnh minh họa để dễ nhớ hơn hình thức và phong cách học qua sơ đồ tư duy kết hợp với hình ảnh sẽ đem lại hiệu quả bất ngờ đấy. Khoa học đã chứng minh điều này rồi. Ngoài việc vẽ nhánh các từ liên quan, mình còn chia các nhánh thành các loại từ như danh từ, động từ. Ở đây mình có động từ là crawl, bò, teeth, mọc răng, feet, sucker. Và danh từ có newborn baby, boy, girl, toddler. Ngoài việc học từ, các bạn còn có thể đặt câu để giúp dễ liên tưởng và ứng dụng trong giao tiếp nhiều hơn. Kết hợp với các hình ảnh sẽ đem lại những buổi học từ vựng thú vị với chính bản thân mình. Thời gian học tiếng Anh sẽ trở nên nhiều màu sắc hơn. Mong rằng các bạn sẽ tận hưởng buổi học từ vựng của mình và có thể để lại dưới comment những sơ đồ tư duy học từ vựng tự vẽ